Đây là dọc theo dòng sông North Cow của Slovenia. Nước rất là đẹp, rất là trong, màu ngọc bích. Dòng sông này rất là dài. Hồi sáng là mình đã đi kayak đó, mình đi chèo thuyền dọc theo cái bờ sông này rồi. Và nước rất là trong, nhưng mà rất là lạnh. Tại vì đó là ở đây đó là tuyết tan xuống từ ở trên núi. Tới mùa hè đó thì nhiệt độ có những ngày nó lên được tới cả 100 độ, thì lúc đó bơi thì dễ hơn. Đất nước Slovenia này cũng nhỏ chứ không có lớn lắm, cũng thưa dân số lắm. Đa số là sống ở thành phố, thủ đô thì nhiều. Mà mình có đi qua những cái làng đó, cái nhà rất là sát với mặt đường, có nhiều nhà mình có thể tưởng tượng được là giống như là mình chạy băng qua cái nhà của họ, hoặc là đâm thẳng vô cái nhà của họ luôn vậy đó. Và phong cảnh ở đây rất là đẹp. Hình như bữa nay em thấy ở trên núi có castle. À đây nó có cái đập nè. Ở đây người ta có làm cái đập. Rất là đẹp, rất là an bình. Mình nói cái đó là một câu cho nó nhẹ nhàng, nhưng cũng thấy cũng có cái sự buồn tẻ trong đó. Wow, cái cầu đó đẹp quá sao.